Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Tormented Souls là tựa game kinh dị góc nhìn thứ ba và lấy cảm hứng từ series Resident Evil và Alone in the Dark, ra mắt vào ngày 27 tháng 8 vừa rồi. Tormented Souls lấy bối cảnh vào khoảng những năm 40-50 của thế kỷ 20 và có nhiều sự thay đổi mới mẻ, hiện đại hơn về góc đặt camera, mang đến những trải nghiệm mang tính điện ảnh cho game thủ. Tựa game này hứa hẹn sẽ mang lại cảm giác hoài niệm, xen lẫn một chút hiện đại cho người hâm mộ dòng game kinh dị sinh tồn. Còn bây giờ thì không để các bạn phải chờ lâu nữa, chúng ta hãy cùng khám phá cốt truyện của tựa game này thôi nào. Cốt truyện của Tormented Souls khởi đầu vào một buổi sáng năm 1994. Cô gái trẻ Caroline Walker ở thành phố Campbell River tại Canada bất ngờ nhận được một bức thư lạ từ bệnh viện Whataburger ở tận vùng Winter Lake. Tên người gửi ghi nửa đùa nửa thật là John Doe. Đây là tên thường dùng để gọi những xác chết nam giới chưa xác định được danh tính. Bên trong thư là một bức ảnh cũ chụp một cặp chị em gái sinh đôi. Phía sau ghi một câu nhắn đầy đe dọa. Cô nghĩ rằng cô có thể bỏ rơi chúng tôi lại chỗ này à? Thật kỳ lạ là khi nhìn vào bức ảnh thì một cơn đau buốt đầu ập đến và Caroline chợt nhận ra bức ảnh này thật quen thuộc. Dằn vặt với việc tìm hiểu chân tướng của bức ảnh, vài tuần sau đó Caroline đã lần mò tìm đến được bệnh viện Whataburger theo địa chỉ lưu lại trên lá thư để tìm hiểu sự thật phía sau bức thư kia. Thật lạ là mặc dù trong tòa nhà sáng đèn nhưng dường như không có ai. Cô lần mò đi vào trong sảnh thì bất ngờ bị ai đó đánh ngất từ phía sau. Caroline tỉnh dậy ít lâu sau đó và thấy mình bị lột hết quần áo ngâm trong bồn tắm, miệng cắm một ống thở vào tận phổi nối với máy trợ thở, xung quanh là các thiết bị phòng mổ. Sau khi tự rút ống thở, bước ra khỏi bồn tắm và mặc lại trang phục thì cô bàng hoàng nhận ra một bên mắt mình đang bị băng kín. Lo sợ, cô tháo băng ra thì phát hiện tròng mắt phải của mình đã bị ai đó moi ra lấy mất. Khi đã bình tĩnh lại và vượt qua được cú sốc, Caroline bắt đầu đi tìm hiểu xung quanh với hy vọng có được câu trả lời nào đó. Cô nhận ra mình đang ở trong căn phòng vốn là một phòng tắm kiêm nhà vệ sinh. Ở bên ngoài hành lang, tất cả đều được thắp sáng bằng nến. Có vẻ như tòa nhà này đã bị cúp điện. Caroline phải dùng một chiếc bật lửa để soi đường đi. Cô nhận ra lối dẫn ra sảnh đã bị đóng chặt bằng cửa sắt kéo. Chỉ có một cần quay lục giác mới có thể mở được nó lên. Caroline liền quay đi tìm đường khác. Cô lần mò xuống tầng hầm và bị một sinh vật quái dị ngồi trên xe lăn với hai tay gắn hai lưỡi kiếm dài truy sát. Chạy thoát vào một căn phòng, cô bất ngờ gặp một ông già mặc y phục cha xứ đang làm phép lên một xác chết. Vị linh mục này khiến Caroline bất ngờ khi nói rằng ông từng gặp cô vài hôm trước. Caroline trả lời khá bối rối vì cô không nhớ gì cả. Vị linh mục liền nói chắc do ông bị lẩn thẩn vì ở tuổi của mình ông hay nhớ nhầm các sự kiện. Ông cũng cho biết tòa nhà mất điện do máy phát điện bị trục trặc. Ông cũng đưa cho Caroline một khẩu súng bắn đinh bằng khí nén được độ lại để tăng lực bắn để phòng thân. Caroline tìm đến được vị trí máy phát điện và khởi động lại nó cấp điện lại cho cả tòa nhà. Khi quay về, vị linh mục già gợi ý rằng thứ cô cần biết có lẽ nằm ở thư viện. Nó nằm ở cách đối diện của tòa nhà nên cần phải ra được sảnh chính trước đã.
Khi đi tìm trong các phòng, Caroline nhận ra có một xác chết ở phòng hộ sinh. Trên tay có cầm chặt một cần quay loại để nâng cửa sắt. Tuy nhiên bệnh nhân này chết do đau tim nên tay nắm chặt không buông, đồng thời trái tim của bà ta cũng bị lấy mất. Các tài liệu để lại có nhắc đến việc một chiếc đèn trong phòng bị hỏng, nhưng khi thợ đến sửa thì bị một gã đàn ông ngăn lại. Caroline thử tìm hiểu chiếc đèn đáng ngờ này thì phát hiện ra giá đỡ đèn là một công tắc bí mật mở một căn hầm nhỏ phía dưới phòng hộ sinh. Trong căn phòng này có một cây gương lớn, và khi Caroline thử thắp nến ở hai bên gương thì hình phản chiếu bên trong thay đổi. Một bóng ma xuất hiện lao vào gương khiến nó bị nứt. Một điều kỳ lạ là khi Caroline thử chạm vào mặt gương thì phát hiện nó là một cái cổng xuyên không. Bước qua cổng, Caroline nhận ra nó vẫn là một căn phòng bí mật, nhưng ở một chiều không gian khác. Tất cả bài trí xung quanh đều khác. Căn phòng hộ sinh bên trên cũng trở nên hoang tàn và cũ kỹ như đã trải qua hàng chục năm. Đặc biệt, vị trí của xác chết trước đó đã bị thay bằng một con búp bê cũng bị mất tim. Caroline dùng một quả tim thay vào rồi quay trở lại căn hầm, bước qua gương về thực tại và phát hiện trái tim của xác chết đã được trả lại. Bỏ qua thắc mắc về hiện tượng kỳ lạ này, Caroline cho sốc điện khiến xác chết co giật, dẫn đến mở bàn tay bị co cứng ra. Từ đây, Caroline lấy được công cụ cần thiết và mở cửa sắt kéo để tiến ra đại sảnh. Đây là một căn biệt thự kiến trúc kiểu châu Âu cổ được cải hoán thành bệnh viện tư nhân. Các nội thất bằng gỗ chạm khắc tinh xảo, các tranh ảnh, tượng, phù điêu nghệ thuật xen lẫn với máy móc thiết bị y tế. Theo một số tài liệu trong tòa nhà, thì vùng đất này ngày xưa thuộc một bộ lạc bản địa tên là Tismuit. Bộ lạc này có truyền thống hiến tế các cặp song sinh cho thần của họ. Điều này được ghi chép lại khi các nhà thám hiểm đến chinh phạt nơi đây vào khoảng 500 năm trước. Tìm đến thư viện, Caroline nhận ra bức tranh treo trên tường chính là cặp sinh đôi trong tấm ảnh mình nhận được qua thư. Theo các trang nhật ký nằm rải rác trong tòa nhà, thì đây là cặp song sinh Anna và Emma Weinberger. Họ là con của giám đốc bệnh viện William Weinberger và vợ là Maria Morissette. Về cặp vợ chồng này, ngay khi mới cưới, William đã phát hiện sau lưng vợ hằn chi chít vết sẹo. Vợ anh kể rằng hồi nhỏ cô bị cha ruột là ông Noah nuôi dạy một cách hà khắc theo kiểu của một người ngoan đạo cực đoan. Ngay sau khi kết hôn, hai vợ chồng đã cố suốt nhiều năm, nhưng Maria liên tục sảy thai khiến cả hai rất tuyệt vọng. Maria ám ảnh do cách nuôi dạy cực đoan của cha khi bé, nên cô cho rằng không thể sinh con là lỗi của mình. Cô tự lấy roi quất tới tấp vào lưng như một cách để tự trừng phạt bản thân. Tuy nhiên, mọi việc trở nên sáng sủa hơn khi đến năm 1971, họ đã cho ra đời một cặp song sinh khỏe mạnh. Cả hai đều rất mừng, cho rằng mọi khó khăn đã qua. Tuy nhiên, William cảm thấy lo lắng khi thấy ánh mắt kỳ lạ của Noah mỗi khi nhìn hai đứa cháu ngoại của mình. Caroline cho rằng cặp song sinh này đang chuẩn bị trải qua một nghi thức nào đó liên quan đến mổ xẻ. Chính vì vậy, khi gặp lại vị linh mục trong phòng ăn gần đó, Caroline đã kể lại mọi thứ, hy vọng ông ta biết thêm gì khác để hướng dẫn. Vị linh mục cho biết phòng mổ chính của bệnh viện này nằm ở tầng trên của tòa nhà. Tìm đến khu phòng mổ, Caroline gặp lại vị linh mục trong phòng quan sát. Ông ta đang nhìn sang căn phòng bên cạnh qua một tấm kính trong. Nhưng thật kỳ lạ là khi Caroline thấy một người đàn ông mặc bộ giáp kỳ quái đi xung quanh một xác chết trên bàn mổ, trong khi vị linh mục lại quả quyết rằng ông không thấy gì cả. Bên trong phòng mổ, Caroline không tìm thấy hai đứa trẻ sinh đôi, mà thay vào đó là một con quái to dường như từng là con người, nhưng trải qua rất nhiều phẫu thuật thay đổi khiến nó trở nên dị dạng khác thường. Với con dao mổ nhặt được trong phòng, Caroline cắt được dây thừng đang cột chặt nắp hầm và tiến vào khu nhà xác của bệnh viện ở tầng hầm. Tại nhà xác, cô gái nhận ra dấu máu kéo dài phía sau một chiếc tủ lạnh. Đẩy tủ ra,
Cô phát hiện đó là lối dẫn xuống một phòng thí nghiệm bí mật. Trong phòng đầy các thiết bị phẫu thuật và thí nghiệm, Caroline đặc biệt chú ý đến dãy phòng giam ở phía cuối khu vực. Tiến tới phòng giam, cô phát hiện một bộ xương trẻ con trong phòng. Ngoài cửa bị khóa chặt bằng dây xích và ống khóa rời. Phải chăng ai đó đã giam cầm đứa trẻ này đến chết? Trong khi loanh quanh ở khu phòng giam, Caroline tìm được một cuốn băng video rất đáng ngờ. Cô mang nó đến phòng họp của bệnh viện, nơi có một chiếc máy chiếu có thể chạy cuốn băng ấy. Ngạc nhiên thay, tấm màn chiếu cũng có tác dụng xuyên không giống như chiếc gương trước đây. Caroline bước qua tấm màn, băng qua ống kính camera và trở về năm 1980, tức thời điểm cuộn băng được ghi hình. Trong phòng giam lúc này là một bé gái đang thắp ngọn nến. Bé gái cho biết mình tên là Anna. Lợi dụng lúc cha cô đi công tác thì ông ngoại cô dẫn người đến bắt cả ba mẹ con đi. Theo các tài liệu thu thập trong nhà, Caroline biết rằng ông ngoại Noah của hai đứa trẻ tham gia vào một tà giáo nào đó, tiếp tục truyền thống hiến tế những đứa trẻ sinh đôi. Nhưng lúc William đi công tác, họ đã nhanh chóng bắt ba mẹ con và tiến hành hiến tế. Khu vực hiến tế là một căn phòng bị nhiễm phóng xạ nặng, nhưng Maria đã liều mình không mặc đồ bảo hộ lao vào cứu các con. Ông nội Bertrand Weinberger cũng xuất hiện, mặc đồ bảo hộ và tấn công đám tín đồ để mở đường cho ba mẹ con trốn thoát. Khi ba người chạy đến giữa cầu thì bị các tín đồ bao vây. Trong lúc hoảng loạn, Emma bị rơi khỏi thành cầu xuống dòng sông bên dưới và mất tích. Anna và Maria bị bắt lại, tách ra giam riêng. Caroline liền trấn an Anna và dùng lọ axit mình lấy trong bệnh viện đổ lên ổ khóa. Cô nói với Anna rằng hãy cố chờ, sẽ mất một thời gian để ổ khóa bị ăn mòn. Tuy nhiên khi nhắc về bức ảnh thì Anna liền nói rằng nó chỉ vừa được ông William chụp cho hai đứa sáng hôm qua trước khi lên đường đi công tác. Việc Caroline có được bức ảnh qua thư từ vài tuần trước là nói dối. Chính vì vậy Anna bỏ vào góc phòng không nói chuyện thêm nữa. Không còn cách nào khác, Caroline đành quay lại thực tại rồi trở lại phòng giam tìm hiểu. Bộ xương trong phòng giam đã biến mất. Thêm vào đó là những trang nhật ký còn lại của Anna, nói rằng một thời gian sau, ổ khóa bị cô gái lạ mặt đổ axit đã đứt. Anna đã trốn thoát thành công và sẽ tìm một chỗ kín trong bệnh viện để ẩn náu. Tiếp tục đi tìm Anna, Caroline gặp vị linh mục đang ngồi tại phòng hồi sức tích cực. Cánh tay trái đã bị ai đó chặt đứt mất. Trong phòng kế bên, Caroline tìm thấy một tấm gương và lại tiếp tục đi xuyên không, ráp lại cánh tay cho vị linh mục già. Qua cuộc trò chuyện với ông lão, cô biết rằng William, giám đốc bệnh viện cũng đang ở đây và ông ấy thường ngồi trong văn phòng riêng của mình trên tầng cao nhất của căn nhà. Sử dụng cuốn băng video quay cảnh nhà nguyện và đi qua đó, Caroline tiếp tục tìm đường lên tầng trên thì gặp một con quái vật khủng khiếp. Nó có diện mạo to béo cùng làn da chảy xệ. Ngay khi thấy Caroline, nó đã lao vào truy đuổi, khiến cô phải chạy sang phòng khác nấp, chờ nó bỏ đi. Vào được văn phòng làm việc, Caroline phát hiện William đã chết. Xác ông ta còn ấm. Điều này cho thấy ông chỉ vừa bị giết trong vòng vài giờ trước mà thôi. Theo các tài liệu thu thập được, thì William sau khi chuyển công tác trở về đã gần như suy sụp với tin dữ liên tục. Hai con gái mất tích. Vợ ông được phát hiện trong tình trạng sống thực vật. Cha ông là Bertrand thì đã bị giết chết. Sau khi Maria hồi tỉnh thì lại bị phát điên. Bà ta tấn công tất cả mọi người và không còn nhận ra ai nữa. Một chứng bệnh lạ bắt đầu phát tác trên cơ thể bà ta, khiến da bị nổi mụn nước và bắt đầu biến dạng giống như nhiễm một loại phóng xạ cực mạnh. William đã làm mọi cách để nghiên cứu thuốc chữa bệnh này. Ông ta lợi dụng bệnh viện để thử nghiệm thuốc trên các bệnh nhân, rồi che đậy cái chết của họ bằng những nguyên nhân bệnh lý. Sau 14 năm, phương thuốc cuối cùng cũng tìm ra. Ông cần tìm một người thử cuối cùng để xác định hiệu quả. Tuy nhiên bệnh viện dời vị trí nên không còn bệnh nhân để thử nữa. Vận may đến với ông khi phát hiện một cô gái trẻ lẻn vào trong nhà vài hôm trước. Ông đã đánh ngất cô gái, nối cô vào máy thở rồi lần lượt tiêm máu nhiễm bệnh của Maria và mẫu thuốc giải để theo dõi kết quả. Từ những thí nghiệm trước, ông biết rằng một người đã nhiễm nặng sau khi được chữa vẫn sẽ qua đời do cơ thể bị tàn phá quá nhiều. Tuy vậy, ông vẫn hy vọng sẽ gặp lại vợ trong tình trạng tỉnh táo chỉ vài giây cuối trước khi chết cũng được.
Đến đây thì Caroline đã nhận ra người đánh gục cô rồi bỏ vào bồn tắm chính là William. Tuy nhiên, nhật ký của ông ta lại không hề nhắc việc lấy một mắt của cô. Văn phòng của William có một cửa hầm dẫn xuống trạm bơm và từ đó dẫn ra cống ngầm. Dưới cống ngầm có một cửa sắt lớn, có vẻ như là cửa của một bong ke từ thời chiến tranh hoặc kho bảo mật của một ngân hàng. Tại đây, Caroline tìm được những trang nhật ký tiếp theo của Anna. Theo đó, sau khi trốn thoát khỏi trại giam, Anna nhanh chóng bị Noah bắt được và giam xuống một căn phòng ở cống ngầm này. Cô bé phải ở trong bóng tối suốt từ năm 1980 với chỉ một chiếc tivi cũ làm bạn. Căn bệnh lạ do nhiễm xạ đã bắt đầu xuất hiện với triệu chứng là những mụn nước trên da, và Anna cũng có một cảm giác mơ hồ về một cô gái lạ mặt đến như trong giấc mơ qua những ngày bị nhốt trong hầm tối. Caroline tìm được phòng giam đã từng giữ Anna, và từ tấm gương lớn trong phòng, cô tìm thấy chính căn phòng của mình tại thành phố Campbell River. What? Is this my room? But this is hundreds of miles away from the mansion. Trang nhật ký ghi vào tháng 1 năm 1994 cho thấy sau 14 năm giam cầm, Noah quay trở lại mở phòng giam và bất ngờ khi thấy Anna vẫn còn sống. Ông ta mừng rỡ vì đã tìm thấy thông tin về đứa trẻ còn lại. Nghi thức hiến tế ngày xưa vẫn có thể tiếp tục. Anna tiếp tục bị giam để chờ mang Emma về. Nhưng nỗi uất hận khiến cô trở nên liều lĩnh. Biết được cửa hầm chỉ có thể mở bằng cách quét mống mắt của cặp song sinh. Mắt giống nhau, ở hai vị trí xa nhau. Một người không thể làm được điều đó do khoảng cách 2 máy quét. Chính vì vậy, để bảo vệ Emma và làm thất bại kế hoạch của Noah, Anna đã dùng dao chọc mù hai mắt của mình. Từ chìa khóa tìm được trong cống ngầm, Caroline mở được căn phòng có những biểu tượng kỳ lạ ở hành lang nối hai cánh đông tây của tầng hầm trong nhà. Đây có vẻ là nơi hoạt động của hội kính và là một căn hầm từ rất xa xưa. Trong phòng làm việc của hầm, Caroline tìm được ống thuốc giải mà William chế tạo thành công. Trở lại với văn phòng của William, Caroline tìm được một chiếc hộp nhạc. Cô vặn mở, một giai điệu vang lên và bất chợt cơn đau đầu kéo đến với Caroline. Cô đã nhớ lại toàn bộ ký ức bị giấu kín sau khi ngã xuống sông 14 năm trước. Cô chính là Emma Weinberger, bị lưu lạc và được nhận nuôi ở một nơi khác. Sau khi nhớ lại thân phận của mình, Caroline quyết tâm giải cứu người chị em song sinh. Cô tin rằng Anna đang bị giam phía sau cánh cửa hầm dày kia, và bằng mọi giá cô phải mở nó ra. Caroline tìm được một ngăn tủ bí mật trong phòng làm việc của William. Trong đó có một cuốn băng quay cảnh phòng nha sĩ vào vài ngày trước. Chiếu cuốn băng này trong máy ở phòng họp giúp Caroline tìm được chính mình đang bị hôn mê trong bồn tắm vài ngày trước. Cô đã tìm ra giải pháp để mở cửa hầm. Đó chính là moi một tròng mắt của mình và treo nó ở một máy quét, trong khi mình sẽ đứng quét mắt còn lại ở máy kia. Tuy nhiên, sau khi cửa hầm mở, trước mắt là một căn phòng nhỏ trống rỗng. Caroline gục xuống thất vọng vì nghĩ mình đã đến quá trễ. Đúng lúc này, vị linh mục bước lên từ phía sau cô và ấn một mảng gạch đặc biệt. Một cánh cửa bí mật mở ra dẫn tới một hành lang đen tối ở phía sau. Caroline lúc này mới gọi đúng tên vị linh mục, ông ngoại Noah. Noah biết Caroline đã tìm lại được trí nhớ. Ông ta cho rằng Caroline cũng nhớ về nghĩa vụ làm vật hiến tế của mình. Với giọng điệu của một tín đồ cực đoan, Noah cho rằng chị em nhà Weinberger nên nhìn nhận rõ bổn phận làm vật hiến tế của mình. Maria muốn phá rối nên lãnh một cái chết xứng đáng. Riêng William và Bertrand đã làm xong vai trò của mình rồi, nên cũng chết đi là vừa. Phương thuốc của William có thể dùng cho các tín đồ của giáo phái, giúp họ chống lại phóng xạ do thần linh của họ phát ra. Noah nói rằng Caroline muốn giải thoát cho Anna thì cứ bước vào trong. Cô biết nó đồng nghĩa với việc mình có thể thành vật hiến tế nếu bị Noah bắt giữ. Ông ta đang có sẵn Anna trong tay. Caroline đuổi theo Noah vào cánh cửa. Đây là một hệ thống hầm kiên cố lâu đời. Tại đây, cô cũng tìm thấy các tài liệu cuối cùng của ông nội Bertrand Weinberger. Câu chuyện bắt đầu vào năm 1927, khi chàng trai trẻ Bertrand Weinberger trong lúc lạc lối trong cuộc sống đã đọc được quyển sách về một hội kính tên là Paulus Sect. Khi tìm vào căn phòng thiên dưới hầm của hội, ông ta tìm ra một vật đặc biệt. Đó là một quả trứng sống của một sinh vật gì đó. Bertrand liền tin vào giáo lý của Paulus Sect, rằng đó là đấng cứu thế của thế giới.
Khi trứng nở thì đấng sẽ giáng phàm và giúp nhân loại tiến hóa thành hoàn hảo. Quả trứng phát ra phóng xạ đặc biệt khiến người phàm chưa hoàn hảo sẽ bị bệnh và cơ thể hủy hoại dần dần. Đến năm 1946, Bertrand đã hồi phục được Poloset với nhiều thành viên tham gia. Họ liên tục tìm những cặp song sinh trong vùng để hiến tế nuôi loại trứng này. Tuy nhiên, đến những năm 1967, các cặp song sinh ngày càng khó tìm. Đồng thời, phóng xạ bắt đầu làm các thành viên xuất hiện triệu chứng phơi nhiễm. Bertrand lo lắng những điều này sẽ khiến các tín đồ mất niềm tin. Ông ta sẽ khó giữ ghế trưởng lão của hội và lo sợ những thành viên có tư tưởng cực đoan sẽ lên thay sau đó, làm chuyện dại dột khiến hội bị lộ. Bertrand liên tục làm thí nghiệm, tìm cách tìm thuốc chữa bệnh cũng như cách để có thêm các cặp song sinh. Đến năm 1971, ông ta vui mừng khi thí nghiệm của mình thành công. Một cặp song sinh hoàn hảo đã ra đời, hứa hẹn khi hiến tế sẽ làm trứng nở và đấng tối cao sẽ giáng thế. Ông ta chỉ cần chờ đến khi hai đứa trẻ lên 10 tuổi để thu hoạch. Tuy nhiên, ngày hiến tế năm 1980, Bertrand không đành lòng nhìn hai đứa cháu nội bị mang đi tế. Ông ta mặc sẵn đồ bảo hộ và chờ lúc Noah mang chúng đến khu vực làm lễ, chuẩn bị ra tay giải cứu. Sau khi giúp Maria mang hai con chạy trốn, ông đã chốt cửa hầm tử thủ ngăn các tín đồ đuổi theo. Trong những dòng nhật ký cuối cùng, Bertrand nói rằng ông chỉ còn một vài viên đạn. Ông biết rằng mình không xứng đáng được tha thứ, nhưng nếu những dòng chữ của ông có thể lọt ra ngoài, ông vẫn muốn xin lỗi con trai William vì tất cả những sai lầm mình gây ra. Trở lại với Caroline, sau khi lần mò qua hệ thống hầm ngầm, cô bước vào một căn hầm có những điêu khắc rất cổ xưa. Noah đứng đợi sẵn với hai bàn trói. Một trong số đó đang giữ con quái vật to, mập, da chảy xệ từng gặp trong căn nhà. Noah nói rằng đó chính là Anna, và bàn trói bên kia tất nhiên dành cho Caroline. Noah thét những tín đồ mặc áo giáp lao vào, bắt giữ Caroline, còn mình đi trước vào căn phòng thiên để chuẩn bị. Caroline dùng các vũ khí của mình thu thập, đánh trả và tiêu diệt những kẻ tấn công. Cô tiêm thuốc giải cho Anna và đỡ người chị em song sinh của mình xuống. Anna lấy lại hình dáng ban đầu và chết trên tay Caroline. Kẻ địch cuối cùng chỉ còn mỗi Noah. Caroline nhặt cái kềm cắt sắt giấu trong bàn trói Anna, mang theo người, rồi vào thang máy đi xuống tầng sâu nhất của căn hầm cổ. Noah đứng đợi sẵn bên một khối thịt khổng lồ treo giữa phòng trên cây thập giá. Ông ta dùng dao cắt tay lấy máu truyền cho khối thịt, rồi gục chết. Do không phải máu của cặp song sinh, nên thay vì nó trở thành đấng cứu thế, khối thịt nở thành một con quái vật gớm ghiếc. Caroline chú ý phía trên khối thịt có một máy khoan công nghiệp khổng lồ chuyên dùng để đào hang. Cô chạy lòng vòng, tháo gỡ các xúc tu của khối thịt để lắp các trục điều khiển chiếc máy khoan. Khi mũi khoan vào đúng vị trí, Caroline bắn gãy trục treo, khiến cả mũi khoan khổng lồ bằng kim loại rơi thẳng xuống đầu con quái vật. Con quái vật bị chọc thẳng từ đỉnh đầu xuống nên chết ngay tại chỗ. Tất cả kẻ địch đã chết hết. Caroline cũng tìm được chiếc chìa khóa mở cửa chính của bệnh viện để thoát ra ngoài. Tuy vậy, cô vẫn còn một việc nữa để làm. Caroline trở về phòng họp, dùng cuốn băng năm 1980 để trở về phòng giam có Anna đang đợi. Ổ khóa lúc này vẫn chưa bị ăn mòn hết, nhưng cô đã có kềm cắt sắt để cắt khóa ngay lập tức. Caroline dẫn Anna đi qua màn chiếu trở về thực tại, rồi mở cổng chính tòa nhà dắt Anna ra ngoài. Mặc dù biết việc này là sai, nhưng Caroline vẫn quyết tâm làm để cứu lấy Anna khỏi cái kết bi thảm nếu ở lại phòng giam đó. Hai chị em bước khỏi sảnh chính ra ánh nắng chói chang bên ngoài. Caroline quyết định nhận nuôi Anna và hy vọng nếu một ngày chẳng may cô bé phát hiện sự thật thì cũng sẽ tha thứ cho cô. Và đó là cái kết tươi sáng nếu bạn mở được True Ending. Vậy câu chuyện sẽ ra sao khi bạn không lựa chọn đúng đắn? Game có hai bad ending tùy thuộc vào lựa chọn của người chơi. Đầu tiên là Forgetfulness Ending. Khi Caroline chọn giết chết Anna, lúc này đang là con quái vật gớm ghiếc, bằng con dao mổ thay vì dùng thuốc chữa trước khi đấu trùm cuối. Kết cục, Caroline sẽ tiếp tục cuộc sống cô đơn và có thể bị dằn vặt suốt đời bởi quyết định ấy của mình. Game kết thúc bằng cảnh Caroline bước ra sân và quay lại nhìn bệnh viện với vẻ nuối tiếc. Cô nói rằng quá khứ là không thể thay đổi được và xin lỗi bố mẹ. Remorse Ending.
Khi Caroline bỏ mặc Anna bị trói trên bàn rồi đi thẳng vào đấu trùm cuối, sau khi kết thúc trận chiến, Caroline bước ra sân rồi quay lại nhìn căn nhà lần cuối. Nhưng cô bỗng trở nên thảng thốt vì trông thấy thứ gì đó đang đuổi theo. Đó chính là Anna lao từ trong nhà ra tấn công Caroline. Nhìn chung, câu chuyện trong Tormented Souls có những bước ngoặt khá bất ngờ về việc du hành thời gian. Điểm cộng của game là hình ảnh phòng thí nghiệm được khắc họa rất sinh động đến từng chi tiết, từ cách bố trí nội thất, các vật dụng, thiết bị y tế cho đến sự tinh tế được thể hiện trên nền gạch lát sàn, lát đường ở mỗi căn phòng. Góc quay trong tựa game kinh dị này cũng được thay đổi khá linh động, mặc dù đây là một dự án game kinh phí thấp. Các bạn có thể xem bản review của gia đình Mọt ở link trong phần description nha. Các bạn thấy sao về tựa game này? Hãy bình luận ý kiến của mình bên dưới nha. Còn bây giờ thì đừng quên cho Mọt một like, một subscribe và hẹn gặp các bạn ở những video tiếp theo trong khung giờ mới vào thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần.